Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Mình rất vui là dạo gần đây kênh Lala Plus nhận được rất nhiều sự quan tâm của mọi người. Với sự ủng hộ và quan tâm đó thì mình sẽ cố gắng làm thêm thật nhiều video nữa để phục vụ cho mọi người về lĩnh vực chất lượng và ISO 9001. Và cũng đã có rất nhiều người nhắn tin cho mình muốn hỏi về lợi ích thực sự của ISO 9001, tác động đến tổ chức khi áp dụng nó. Do vậy trong video ngày hôm nay Lala sẽ nói về 8 lợi ích nội bộ cơ bản nhất mà tiêu chuẩn ISO 9001 đem lại cho tổ chức. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Đầu tiên, giới thiệu cho các bạn mới vào môn phái chất lượng về ISO 9001 là gì. ISO 9001 là một bộ tiêu chuẩn tập hợp các yêu cầu về hệ thống quản lý chất lượng. Tức là tiêu chuẩn ISO 9001 là một tài liệu, một tiêu chuẩn, trong đó chứa rất nhiều các điều khoản và yêu cầu nhằm giúp cho tổ chức áp dụng theo thì có thể xây dựng được hệ thống quản lý chất lượng cho riêng mình. Nếu muốn rõ hơn thì các bạn có thể tham khảo rất nhiều video trước đây mình đã nói về tiêu chuẩn này trên kênh của mình. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ nói về 8 lợi ích mà ISO 9001 đem lại cho tổ chức khi áp dụng nhé. 8 lợi ích và tác dụng lần lượt mình sẽ trình bày như sau. Đầu tiên đó là giảm chi phí sửa chữa và phế phẩm trong công ty. Thứ hai đó là phát hiện lỗi nguyên vật liệu thô sớm trước khi đưa vào sản xuất. Thứ ba, cải thiện thời gian giao hàng đúng hạn. Thứ tư, giảm chi phí chất lượng. Thứ năm, giảm phàn nàn và tăng sự hài lòng khách hàng. Thứ sáu, duy trì sự nhất quán về mặt chất lượng của sản phẩm. Thứ bảy là cải thiện sự truyền đạt trong công ty nhằm giúp tăng hiệu quả làm việc, tăng năng suất. Và thứ 8 đó là giảm giá thành sản phẩm và tăng lợi nhuận của công ty. Các bạn cũng có thể thấy trong số 8 lợi ích này thì có nhiều lợi ích và tác dụng liên quan đến nhau rất nhiều, như là giảm chi phí đương nhiên sẽ tăng lợi nhuận rồi. Nhưng trong video này thì mình sẽ nói đầy đủ các hạng mục để các bạn dễ dàng hình dung và có cái nhìn toàn diện nhất nhé. ISO 9001 giúp bạn thiết lập một hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế. Một hệ thống chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế rất là chuẩn chỉnh luôn. Có nghĩa là mọi thứ trong này sẽ được kiểm soát, có sự điều chỉnh, điều hành, quản lý chặt chẽ. Và đương nhiên nó sẽ hạn chế các lỗi sai hỏng mà không mong muốn. Mà nếu chúng ta ít hàng hỏng, không có hàng hỏng, không có hàng lỗi thì đương nhiên các bạn sẽ không phải mất nhiều chi phí sửa chữa, khắc phục cho các hàng hỏng, cho các hàng lỗi, đỡ tốn thêm rất nhiều nhân lực, nhân sự hoặc là các chi phí phát sinh không mong muốn. Do đó sẽ tiết kiệm được các chi phí sửa chữa này, chi phí phế phẩm trong công ty. Lợi ích thứ hai nó đem lại là phát hiện các nguyên vật liệu lỗi trước khi vào sản xuất. Thông thường ISO 9001 yêu cầu tổ chức phải đảm bảo các hoạt động theo dõi và đo lường ở các giai đoạn thích hợp. Điều khoản này là điều khoản 8.5.1. Điều này yêu cầu cho tổ chức phải thiết lập các công đoạn đo lường và theo dõi phù hợp nhất. Và thông thường các tổ chức khi áp dụng ISO 9001 đều phải thiết lập từ đầu vào cho đến đầu ra, cuối cùng ở các công đoạn, các quá trình. Và đặc biệt mình chú ý đây đó là khi thiết lập các quy trình, các hướng dẫn công việc cho công đoạn đầu vào, người thợ vận hành, người thợ kiểm tra, inspector sẽ biết mình phải làm gì, vì chúng được quy định trong các yêu cầu, trong các quy trình, trong các hướng dẫn công việc mà ISO 9001 yêu cầu. Khi biết mình phải làm gì rồi thì những nguyên vật liệu đầu vào mà lỗi mà hỏng thì sẽ bị phát hiện và loại bỏ ngay lập tức, tránh cho nhà máy phải tổn thất, mất chi phí cho các nguyên vật liệu bị lỗi này lọt vào trong sản xuất. Lợi ích thứ ba đó là cải thiện thời gian giao hàng đúng hạn. Khi mọi thứ đã được vận hành theo hệ thống hệ thống ở đây chính là hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001. Và tất cả các phòng ban từ mua hàng, thiết kế, bán hàng cho đến sản xuất, nhân sự, chất lượng đều phải tuân theo các quy trình quy định của ISO 9001.
Nhờ thế sản lượng của công ty sẽ được đảm bảo, và tức là số lượng đơn hàng của công ty sẽ tạo ra đúng theo cái thời gian, các cái yêu cầu cam kết với khách hàng, và công ty sẽ đảm bảo được thời gian giao hàng đúng hạn. Lưu ý ở đây là thời gian giao hàng đúng hạn nhá. Mình tập trung vào ý giao hàng đúng hạn, đúng thời điểm, đúng như yêu cầu, chứ không nói đến yếu tố nhanh. Nhiều lúc giao hàng nhanh ở đây lại là không hay đâu nhá. Sẽ có bạn tự hỏi giao hàng sớm hơn là tốt hơn chứ làm sao? Nhưng mà không phải là như thế nhá. Giao hàng sớm hơn ấy có thể tốt hơn đối với chúng ta, đối với công ty sản xuất, nhưng nó lại không tốt đối với khách hàng. Mô hình chung ấy, khách hàng sẽ bị tổn thất hoặc là không thích việc giao hàng sớm hơn so với quy định, vì họ có kế hoạch sản xuất riêng, và khi nhận được hàng sớm hơn ấy, thì họ lại tốn thêm các chi phí như là thời gian lưu kho, bảo quản sản phẩm. Điều này thì mình có thể trình bày ở video sau nếu các bạn muốn. Lợi ích tiếp theo đó là giảm chi phí chất lượng. Chi phí chất lượng trong tiếng Anh là quality cost. Chi phí chất lượng là khoản chi phí đầu tư chất lượng nhằm làm cho sản phẩm phù hợp với mục đích và yêu cầu của khách hàng trong phạm vi nguồn lực của tổ chức. Chi phí chất lượng giúp cho nhà quản lý nhận biết các cơ hội để cải thiện chất lượng, thực hiện các hoạt động khắc phục, đo lường hiệu quả hoạt động sản xuất của doanh nghiệp của mình. Chi phí này sẽ quyết định tới rất nhiều giá thành của sản phẩm và lợi nhuận của công ty. Chi phí chất lượng nói đơn giản là tất cả các chi phí phát sinh nhằm mục đích đảm bảo giúp cho sản phẩm đạt chất lượng. Thì nói tiếng Anh là quality cost hoặc là cost of quality, viết tắt là COQ. Sẽ có người thắc mắc lợi ích thứ tư này giống với lợi ích ban đầu mình đã trình bày, đó là giảm chi phí cho hàng lỗi, hàng sửa chữa. Nhưng thực ra nó khác, nó còn tổng quát hơn, bởi vì chi phí sai lỗi là một phần của chi phí chất lượng mà thôi. Chi phí chất lượng của chúng ta đang nói đến ở đây gồm 3 loại, đó là chi phí sai lỗi này, phế phẩm này, chi phí phòng ngừa, chi phí đánh giá. Chi phí sai hỏng đó chính là chi phí phế phẩm, phòng ngừa như vừa chúng ta bàn đấy. Khi áp dụng hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001 thì công ty sẽ kiểm soát được 3 loại chi phí này. Mục đích của tổ chức là giảm chi phí chất lượng ít nhất có thể, và ISO 9001 sẽ giúp cho doanh nghiệp làm được điều đó. Chi phí chất lượng là một yếu tố cần được quản lý trong bất kỳ một doanh nghiệp nào. Nhưng theo mình thấy thì ở doanh nghiệp Việt Nam chúng ta đang còn rất mơ hồ và sơ sài khi quản lý cái chi phí chất lượng quality cost này. Trong thời gian tới, nếu có thời gian thì mình sẽ chia sẻ thêm về cái chi phí chất lượng quality cost này nhé. Lợi ích thứ 5 đó là giảm tỷ lệ phàn nàn của khách hàng và đồng thời tăng sự hài lòng của họ đối với công ty. Phàn nàn và một bên là sự hài lòng, hai điều này tỷ lệ nghịch với nhau. Cái này giảm thì cái kia sẽ tăng. Đối với bạn sẽ phàn nàn, phản hồi, đánh giá thấp một sản phẩm bạn mua khi nào? Có phải khi bạn nhận được một sản phẩm không đúng như mẫu mã này, tính năng này, không như bạn mong đợi này, không như bạn kỳ vọng không? Hay nói cách khác, chất lượng không đúng với cam kết mà khi bạn mua hàng. Điều đó sẽ không được hoan nghênh và tồn tại đối với các công ty triển khai ISO 9001. Bộ tiêu chuẩn ISO 9001 phải nói là một tiêu chuẩn tập trung vào khách hàng. Nó luôn đặt khách hàng lên vị trí đầu tiên. Và khi công ty tổ chức nào triển khai ISO 9001 tốt, lúc nào lợi ích của khách hàng cũng lên hàng đầu. Các bạn có thể thấy thông qua 7 nguyên tắc chất lượng của ISO thì nguyên tắc Customer Focus là đầu tiên, và các điều khoản chính của ISO cũng rất nhấn mạnh vào khách hàng. Và từ đó khi mà ISO được áp dụng trong tổ chức thì khách hàng sẽ ít claim, phàn nàn hơn, và sự hài lòng, ưng ý, thỏa mãn của họ sẽ tăng lên. Lợi ích thứ 6 đó là ISO giúp cho doanh nghiệp duy trì đồng nhất quán cái chất lượng của sản phẩm tạo ra. Một cách nói đơn giản hơn đó là sản phẩm cam kết với khách hàng như thế nào thì chắc chắn khách hàng sẽ nhận được đúng cái chất lượng đấy khi nhận được hàng. Đối với công ty áp dụng ISO 9001
Nếu mà cam kết với khách hàng là giao cho loại A, loại tốt ấy, thì chắc chắn phải giao là loại A, chứ không được giao các loại bình dân hơn, đó là B, C, D. Điều này có được chính là nhớ các điều khoản quan trọng trong ISO 9001. Điều này thì mình cũng đã giải thích cho các bạn thông qua cái video tác dụng thực sự của ISO 9001 trước rồi. Các bạn có thể xem lại video đấy và mình đã để link ở dưới phần mô tả rồi. Lợi ích thứ 7, cải thiện tăng hiệu quả truyền đạt nội bộ trong công ty. Từ đó giúp tăng hiệu quả, hiệu suất làm việc trong công ty, hạn chế sai lỗi. Ít người để ý đến lợi ích từ việc truyền đạt thông tin nội bộ trong công ty mà ISO 9001 đem lại cho tổ chức. Truyền đạt thông tin ở đây nghĩa là đơn giản là thông tin được truyền từ người này đến người kia, từ sếp, lãnh đạo tới nhân viên, từ kỹ sư cho đến những người gia công trực tiếp ở dưới máy. Chúng ta khi làm việc rất cần giao tiếp và truyền đạt thông tin, hoặc nói chính xác hơn, điều này không thể thiếu được. Tất cả các thông tin cần thiết cần được chia sẻ và trao đổi để giúp cho người thực hiện công việc đúng với yêu cầu quy định. Bằng cách này hay bằng cách khác, đó như là truyền miệng, mail, thông tin, hình ảnh, bảng biểu, vân vân và vân vân. Nhưng cũng chính vì đa dạng như vậy thì nhiều phương thức không đảm bảo cái tính chính xác, tính toàn vẹn của thông tin. Nếu như thông tin mà bị thiếu, mà bị nhầm thì sẽ có nguy cơ đến chất lượng sản phẩm của chúng ta không đạt đúng yêu cầu quy định. Ví dụ như yêu cầu của người kỹ sư điều khiển máy ở tốc độ 10 chạm, 10 vòng trên giây, nhưng mà đến người công nhân do phương tiện truyền đạt thông tin nó có vấn đề thì người công nhân lại hiểu là lại nhớ là 10.5 hay 10 thì như thế sẽ hàng loạt các sản phẩm bị lỗi xảy ra. Cho nên vấn đề thông tin truyền đạt trong công ty rất quan trọng. Việc đưa thông tin từ người này đến người khác, từ các cấp độ này đến cấp độ khác sẽ rất cần tổ chức phải chú ý, tránh tam sao thất bản. Và ISO 9001 sẽ giúp cho hệ thống làm được điều đó bằng các yêu cầu cụ thể về việc văn bản hóa các thông tin thông qua các điều khoản cụ thể, đó là điều khoản 7.5 thông tin dưới dạng văn bản trong ISO 9001. Với điều khoản này, tổ chức sẽ phải thiết lập một hệ thống sao cho giúp cho công ty truyền đạt được thông tin tốt nhất thông qua quy trình, tài liệu, hồ sơ, giấy tờ phù hợp. Và nếu mà thông tin được truyền đạt phù hợp thì công việc sẽ làm cách hiệu quả hơn rất là nhiều và tránh được các sai lỗi không mong muốn do thiếu hụt thông tin hoặc là sai lệch thông tin. Lợi ích quan trọng cuối cùng mình muốn nói đến là giảm giá thành sản phẩm, tăng lợi nhuận, doanh thu của công ty. Lợi ích này là hệ quả cuối cùng của 7 lợi ích bên trên thôi. Như các bạn có thể thấy, ISO 9001 sẽ giúp cho công ty hạn chế các sản phẩm hỏng, các sản phẩm lỗi và tránh mất đi các cái chi phí không mong muốn. Từ đó chi phí chất lượng sẽ giảm, chi phí sản xuất cũng giảm theo. Từ đó giảm giá thành sản phẩm. Sản phẩm mà bán ra được thị trường với giá thành cạnh tranh thì nhiều khách hàng lựa chọn đến sản phẩm bạn hơn. Và từ đó doanh thu của bạn cũng sẽ tăng lên. Như vậy mình đã tóm tắt 8 lợi ích nội bộ internal benefit mà công ty có được khi áp dụng ISO 9001 thành công. Nếu bạn nào thấy ISO 9001 có thêm các lợi ích khác thì các bạn có thể comment ở phía dưới. Nếu các bạn muốn mình giải thích cụ thể hơn hoặc là hướng dẫn áp dụng ISO 9001 như thế nào để đạt được tất cả các lợi ích vừa rồi thì mình có thể chia sẻ thêm ở các video tiếp theo. Có một tin vui dành cho các bạn mới bắt đầu học về tiêu chuẩn ISO 9001 hoặc là rất là mới liên quan đến lĩnh vực quản lý chất lượng thì mình đang xây dựng, đó là một khóa học hướng dẫn cơ bản về ISO 9001 dành cho những người mới bắt đầu. Thông qua khóa học này thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn từng bước step by step để triển khai ISO 9001 trong hệ thống tổ chức. Và đồng thời các bạn cũng có nền tảng kiến thức để đối ứng đối với các cuộc audit đánh giá hệ thống từ khách hàng hoặc là bên thứ ba. Thời gian này thì mình đang xây dựng, cho nên các bạn có thể đề cập hoặc là chia sẻ với mình về cái nội dung mà các bạn mong muốn mình chia sẻ trong khóa học đấy bằng hình thức đó là comment hoặc gửi tin nhắn trực tiếp tới mình
thông qua các đường link ở phía dưới mô tả. Hãy like và đăng ký kênh Lala Plus để mình có thêm động lực ra các video mới nhất nhé. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye. Savannah.